Khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh lên nhận giải, còn Phùng Thiệu Phong ngồi dưới vỗ tay và nhìn theo cô thật tình cảm khi cả sân khấu chìm vào im lặng. Đêm trao giải hôm ấy vốn được dự đoán sẽ náo nhiệt, ánh đèn rực rỡ, thảm đỏ kéo dài, hàng ghế khán giả kín chỗ với những cái tên quen thuộc của làng giải trí Hoa ngữ. Mọi thứ diễn ra đúng như kịch bản thường thấy, tiếng vỗ tay, tiếng nhạc nền, những nụ cười chuyên nghiệp, những tràng pháo tay đúng lúc, cho đến khi người dẫn chương trình đọc tên người chiến thắng. Triệu Lệ Dĩnh, hai tiếng vang lên không quá bất ngờ nhưng đủ khiến cả khán phòng khựng lại trong một nhịp rất ngắn, như thể tất cả đều cùng hít vào một hơi. Máy quay lia nhanh qua các hàng ghế, bắt chọn khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh đứng dậy. Cô mặc một chiếc váy dài màu nhạt, không quá cầu kỳ, nhưng khi đứng lên dưới ánh đèn, cả người cô như được bao phủ bởi một thứ ánh sáng rất riêng. Cô cúi đầu cảm ơn những người ngồi cạnh, bước đi chậm rãi lên sân khấu. Mỗi bước chân đều vững vàng, không gấp gáp, không do dự, dáng đi của một người đã quen với ánh đèn, nhưng vẫn giữ được sự khiêm nhường. Và chính trong khoảnh khắc ấy, máy quay dừng lại ở một người đàn ông ngồi ở hàng ghế phía dưới. Phùng Thiệu Phong. Anh không đứng dậy như nhiều người khác, anh chỉ ngồi đó, lưng thẳng, hai tay vỗ nhẹ vào nhau. Tiếng vỗ tay của anh không lớn, không khoa trương, nhưng đều đặn và kiên nhẫn. Ánh mắt anh dõi theo Triệu Lệ Dĩnh từ lúc cô rời khỏi ghế cho đến khi bước lên bậc thềm cuối cùng của sân khấu. Không phải ánh mắt của đồng nghiệp, không phải ánh mắt xã giao, mà là ánh mắt của một người đã từng đứng rất gần, rất lâu trong cuộc đời cô. Cả khán phòng vẫn đang vỗ tay, nhưng kỳ lạ thay, không khí lại trở nên tĩnh lặng. Không phải sự im lặng hoàn toàn, mà là một thứ im lặng cảm xúc, nơi mọi âm thanh dường như chậm lại, nhường chỗ cho cảm nhận. Triệu Lệ Dĩnh bước lên sân khấu, quay người cúi chào. Khi cô ngẩng đầu lên, ánh mắt cô vô tình lướt qua hàng ghế khán giả. Chỉ trong một tích tắc rất ngắn, rất khó nhận ra, ánh mắt cô dừng lại ở một điểm. Ở nơi đó, Phùng Thiệu Phong vẫn đang nhìn cô, không mỉm cười rộng, không biểu cảm quá rõ, chỉ là ánh nhìn trầm tĩnh, sâu và dịu. Khoảnh khắc hai ánh mắt chạm nhau diễn ra chưa đầy một giây, nhưng lại đủ dài để cả sân khấu như chìm vào một khoảng lặng khó gọi tên. Người ta không nghe thấy tiếng xì xào, không ai cười nói, không ai nhúc nhích, dường như tất cả đều hiểu rằng mình đang chứng kiến một điều gì đó rất riêng, rất mong manh, thứ cảm xúc không cần lời giải thích. Triệu Lệ Dĩnh nhận chiếc cúp từ tay người trao giải, cô cầm chắc bằng hai tay, cúi đầu thêm một lần nữa. Khi quay về phía micro, cô hít nhẹ một hơi, giọng cô vang lên rõ ràng, bình tĩnh, nhưng có chút trầm hơn thường ngày. Cô cảm ơn đoàn phim, cô cảm ơn đạo diễn, cô cảm ơn khán giả, từng câu, từng chữ đều chuẩn mực, đúng mực, không một lời thừa. Nhưng khi cô dừng lại giữa chừng, ánh đèn chiếu lên gương mặt cô, người ta thấy ánh mắt cô hơi long lanh, không phải nước mắt mà là thứ sáng của cảm xúc đang được kìm nén rất khéo. Ở phía dưới, Phùng Thiệu Phong ngừng vỗ tay, anh đặt tay lên đùi, lưng vẫn thẳng, ánh mắt chưa từng rời khỏi sân khấu. Trong ánh nhìn ấy không có tiếc nuối rõ ràng, cũng không có đau buồn, chỉ có một thứ cảm xúc rất lạ, như sự tự hào lặng lẽ của một người từng rất hiểu những nỗ lực phía sau vinh quang ấy. Anh là người biết rõ nhất cô đã đi bao xa, biết rõ những năm tháng cô từng mệt mỏi, biết rõ những đêm cô đọc kịch bản đến sáng, và có lẽ, chính vì biết quá rõ, nên ánh mắt ấy mới dịu dàng đến vậy. Khi Triệu Lệ Dĩnh nói câu cuối cùng, giải thưởng này là một cột mốc rất quan trọng với tôi, cả khán phòng không ai chen vào bằng tiếng vỗ tay sớm. Sự im lặng bao trùm, không phải vì thiếu nhiệt tình, mà vì mọi người đang lắng nghe, không chỉ bằng tai mà bằng cảm xúc. Rồi tiếng vỗ tay vang lên, lần này, đồng loạt, mạnh mẽ, nhưng vẫn mang một sự tôn trọng đặc biệt. Phùng Thiệu Phong đứng dậy, anh vỗ tay lần nữa, lần này chậm hơn, chắc hơn. Ánh mắt anh vẫn dõi theo cô cho đến khi cô cúi chào và chuẩn bị rời sân khấu. Triệu Lệ Dĩnh quay người bước xuống, khi đi ngang qua hàng ghế khán giả, cô không nhìn lại, nhưng khóe môi cô khẽ cong lên, rất nhẹ, rất kín. Khoảnh khắc ấy nhanh chóng bị máy quay bắt được, chỉ một giây, nhưng đủ để mạng xã hội sau đó bùng nổ. Người ta nói không cần tái hợp, chỉ cần ánh mắt ấy là đủ. Có những tình cảm không còn thuộc về hiện tại, nhưng vẫn tồn tại rất đẹp. Đây không phải tình yêu ồn ào, mà là sự trân trọng sau tất cả. Đêm trao giải tiếp tục, những cái tên khác được xướng lên, những tràng pháo tay khác vang lên, nhưng khoảnh khắc ấy, khoảnh khắc một người phụ nữ bước lên đỉnh cao và một người đàn ông ngồi dưới nhìn theo bằng ánh mắt lặng lẽ, đã trở thành điều mà nhiều người nhớ nhất, không vì scandal, không vì tin đồn, mà vì nó quá thật, thật như cách người ta từng yêu, và thật như cách người ta học cách buông tay. Tôi ngồi ở hàng ghế không quá gần sân khấu, cũng chẳng quá xa. Vị trí đủ để nhìn rõ ánh đèn phản chiếu trên gương mặt những người được gọi tên, đủ để thấy từng biểu cảm rất nhỏ mà máy quay đôi khi bỏ sót. Ban đầu, tôi đến buổi lễ này như bao khán giả khác, háo hức, tò mò, sẵn sàng vỗ tay đúng lúc, lắng nghe những bài phát biểu quen thuộc, nhưng tôi không ngờ rằng có một khoảnh khắc khiến tôi và gần như tất cả những người xung quanh quên mất mình đang ở một lễ trao giải. Khi tên Triệu Lệ Dĩnh được xướng lên, phản xạ đầu tiên của tôi là vỗ tay, nhưng chỉ sau một nhịp, tôi nhận ra bàn tay mình chậm lại, không phải vì do dự,
mà vì có điều gì đó trong không khí khiến tôi không muốn làm ồn. Tôi thấy cô đứng dậy, dáng người nhỏ nhắn, nhưng rất thẳng, không khoa trương, không phấn khích quá mức. Cô giống như một người đã biết trước kết quả này nhưng vẫn dành cho khoảnh khắc ấy sự trân trọng tuyệt đối. Và rồi, tôi nhìn thấy anh, Phùng Thiệu Phong ngồi ở hàng ghế phía trước tôi một chút. Khi những người xung quanh đứng dậy, anh vẫn ngồi yên trong một nhịp rất ngắn, như thể cần chắc chắn rằng người được gọi tên thật sự là cô. Rồi anh vỗ tay, không nhìn sang bên cạnh, không nhìn lên màn hình lớn, chỉ nhìn theo một hướng duy nhất nơi Triệu Lệ Dĩnh đang bước đi. Ánh mắt ấy, rất khó diễn tả, không phải ánh mắt của một người tiếc nuối, cũng không phải ánh mắt của một người cố tỏ ra bình thản. Nó giống ánh mắt của một người đã quen nhìn cô từ rất lâu, đến mức không cần phải thể hiện gì thêm. Xung quanh tôi, tiếng vỗ tay vẫn vang lên, nhưng tôi cảm nhận rất rõ, mọi người đều đang vỗ tay chậm lại, như thể ai cũng sợ phá vỡ một điều gì đó rất mong manh đang tồn tại giữa hai con người ấy. Khi Triệu Lệ Dĩnh bước lên bậc thềm cuối cùng của sân khấu, cả khán phòng gần như nín thở. Tôi nghe rõ tiếng hít vào của người ngồi cạnh mình, không ai nói chuyện, không ai thì thầm, ngay cả những người vốn quen chụp ảnh, quay video, cũng hạ máy xuống. Sự im lặng ấy không được ai yêu cầu, nó tự nhiên xảy ra. Tôi nhìn sang Phùng Thiệu Phong lần nữa, anh vẫn vỗ tay, nhịp đều, ánh mắt không rời. Khi Triệu Lệ Dĩnh cúi chào, anh hơi nghiêng người về phía trước, rất nhẹ, như một phản xạ vô thức, giống như bao lần trước đây khi cô đứng trên sân khấu và anh ngồi dưới hàng ghế khán giả. Chỉ khác là, lần này, họ không còn ngồi cạnh nhau. Khi Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu phát biểu, tôi có cảm giác cả khán phòng đang cùng nghe không chỉ bằng tai mà bằng trải nghiệm sống của chính mình, bởi ai trong chúng tôi cũng từng có một người như thế, một người không còn ở bên nhưng vẫn chiếm một vị trí rất đặc biệt trong ký ức. Giọng cô bình tĩnh, không run, không nghẹn, nhưng chính sự bình tĩnh ấy lại khiến tôi thấy cổ họng mình hơi thắt lại, bởi để nói được như vậy, hẳn cô đã đi qua rất nhiều đêm dài. Ở phía dưới, Phùng Thiệu Phong không cúi đầu, cũng không tránh ánh đèn. Anh nhìn thẳng, rất lâu, rất tập trung. Tôi chợt nhận ra, ánh mắt ấy không phải để người khác nhìn thấy. Nó không dành cho máy quay, nó chỉ dành cho cô. Khi cô nói xong câu cuối cùng, khán phòng vẫn chưa vỗ tay ngay. Có một khoảng lặng kéo dài hơn bình thường chỉ vài giây thôi, nhưng đủ để tôi nghe rõ tiếng tim mình đập, rồi tiếng vỗ tay vang lên. Lần này, tôi vỗ rất chậm, không phải vì thiếu nhiệt tình, mà vì tôi không muốn phá vỡ dư âm của khoảnh khắc vừa rồi. Tôi nhìn quanh rất nhiều người cũng như tôi, một vài người lặng lẽ lau mắt, một vài người thở ra nhẹ nhõm, như vừa chứng kiến xong một cảnh phim rất đẹp nhưng cũng rất buồn. Khi Phùng Thiệu Phong đứng dậy, tôi thấy sống lưng mình lạnh đi một chút, không phải vì kịch tính, mà vì sự tử tế lặng lẽ trong hành động ấy. Anh không cần làm nhiều, chỉ đứng lên, vỗ tay, nhìn theo, thế là đủ. Khi Triệu Lệ Dĩnh bước xuống sân khấu, cô đi ngang qua hàng ghế của chúng tôi. Tôi không thấy cô nhìn về phía anh, nhưng tôi thấy khóe môi cô cong lên rất nhẹ, một nụ cười chỉ dành cho chính mình. Khoảnh khắc ấy, tôi hiểu vì sao cả khán phòng lại im lặng đến vậy. Bởi chúng tôi không chỉ đang chứng kiến một lễ trao giải, chúng tôi đang chứng kiến cách hai người từng rất yêu nhau chọn đối diện với nhau bằng sự trân trọng, không cần lời nói, không cần tái hợp, chỉ cần im lặng là đủ khiến người khác nhớ rất lâu. Và khi buổi lễ tiếp tục, khi những tràng pháo tay khác vang lên, tôi biết rằng khoảnh khắc ấy sẽ là điều duy nhất tôi mang về sau đêm nay. Ánh đèn sân khấu vẫn còn rất sáng, nhưng trong khoảnh khắc ấy, tôi có cảm giác như cả khán phòng vừa bị kéo vào một thước phim quay chậm. Mọi thứ chuyển động rất nhẹ, những tràng pháo tay muộn màng, tiếng váy lụa khẽ chạm bậc thềm, hơi thở đều đặn của người phụ nữ đang bước về phía ánh sáng. Triệu Lệ Dĩnh đứng đó, giữa trung tâm sân khấu như một nhân vật chính đã đi qua quá nhiều chương đời để cuối cùng đứng yên trong một khung hình tĩnh. Cô cúi đầu cảm ơn, một động tác rất quen, rất chuẩn mực, nhưng ánh mắt cô trong khoảnh khắc ngẩng lên lại mang theo một điều gì đó không thuộc về nghi thức. Nó giống như ánh nhìn của một người vừa đi qua mưa, cuối cùng cũng thấy được bầu trời mở ra trước mắt, không còn giông bão, nhưng cũng không còn ai che ô. Ở phía dưới, Phùng Thiệu Phong ngồi giữa hàng ghế tối, nơi ánh đèn không chiếu thẳng tới. Gương mặt anh một nửa sáng, một nửa chìm trong bóng đổ. Sự tương phản ấy khiến anh trông giống như một nhân vật đứng ở ranh giới giữa quá khứ và hiện tại. Anh không cười, cũng không tỏ ra buồn, chỉ nhìn rất lâu, như thể muốn ghi nhớ lại từng bước chân của cô, từng khoảng dừng rất nhỏ giữa những câu nói. Có một khoảnh khắc, rất ngắn thôi, khi Triệu Lệ Dĩnh dừng lại trước micro, cô hít vào, cả khán phòng cũng hít vào theo. Sự im lặng ấy không phải là khoảng trống, mà là một cảm xúc đang được giữ lại, sợ rằng nếu buông ra sẽ không thể kiểm soát. Giọng cô vang lên, trầm và rõ, mỗi chữ đều rơi xuống như đã được suy nghĩ rất lâu. Không ai trong khán phòng nghe thấy những câu nói hoa mỹ, bởi điều khiến mọi người rung động lại nằm ở những khoảng ngắt nơi cô dừng lại một nhịp, nơi ánh mắt cô lướt qua hàng ghế khán giả rồi dừng ở một điểm rất quen thuộc. Phùng Thiệu Phong cảm nhận được điều đó, anh không né tránh, không cúi đầu, ánh mắt anh đón lấy ánh nhìn ấy, rất tự nhiên, như cách họ từng làm trong những buổi lễ nhiều năm trước.
không cần trao đổi gì thêm, không cần gật đầu, chỉ một cái nhìn ngắn ngủi, nhưng đủ để kéo cả một quãng đời quay trở lại. Trong giây lát, tôi tưởng như thấy họ không còn là hai người đã ly hôn. Họ giống hai diễn viên vừa hoàn thành xong một vai diễn rất dài, giờ đây đứng ở hai phía khác nhau của sân khấu, cùng nhìn lại đoạn đường đã đi qua, không oán trách, không tiếc nuối, chỉ còn lại sự thừa nhận lặng lẽ. Khi Triệu Lệ Dĩnh nhắc đến những năm tháng nỗ lực, giọng cô không run, nhưng bàn tay khẽ siết lại, một chi tiết rất nhỏ, chỉ những người ngồi gần mới thấy. Phùng Thiệu Phong thấy, anh biết cử chỉ ấy, anh từng thấy nó trong những đêm cô đọc kịch bản đến khuya, trong những lần cô lo lắng trước khi bấm máy, cử chỉ ấy chưa bao giờ thay đổi. Tiếng vỗ tay lại vang lên, nhưng lần này không ồn ào, nó giống như một làn sóng trầm, lan chậm khắp khán phòng. Mọi người đều đang vỗ tay, nhưng ánh mắt họ lại dõi theo một hướng khác, hướng của sự kết nối vô hình giữa hai con người không đứng cạnh nhau. Khi Triệu Lệ Dĩnh nói xong, cô cúi đầu thêm một lần nữa, ánh đèn chiếu lên mái tóc cô, tạo thành một quầng sáng rất dịu. Cô quay người, bước xuống sân khấu, mỗi bước đi đều chắc chắn, nhưng không vội, như thể cô biết, có một người đang nhìn theo, và cô không cần phải đi nhanh. Phùng Thiệu Phong đứng dậy đúng lúc đó, không sớm hơn, không muộn hơn, anh đứng lên giữa tiếng vỗ tay, giữa những ánh mắt đang hướng về phía sân khấu. Dáng đứng thẳng, hai tay vẫn vỗ đều, không ai trong khán phòng chú ý đến anh một cách cố ý, nhưng mọi người đều cảm nhận được sự hiện diện của anh. Nó giống như khi một giai điệu phụ vang lên trong bản nhạc không lấn át nhưng khiến tổng thể trở nên trọn vẹn. Triệu Lệ Dĩnh bước ngang qua hàng ghế của anh, khoảng cách giữa họ chỉ là một lối đi hẹp, cô không quay đầu, anh cũng không gọi, nhưng trong khoảnh khắc ấy, tôi tin rằng họ đều biết người kia đang ở rất gần. Máy quay lia qua, ánh đèn đổi góc, thước phim trong đầu tôi như khẽ rung lên, không có cao trào, không có giọt nước mắt rơi, nhưng chính sự kiềm chế ấy lại khiến cảm xúc dâng lên đến nghẹn thở. Khi cô rời khỏi khán phòng, tiếng vỗ tay dần nhỏ lại. Phùng Thiệu Phong ngồi xuống, anh thở ra rất nhẹ, như vừa hoàn thành một nhiệm vụ không tên. Ánh mắt anh vẫn hướng về phía lối đi ấy thêm vài giây nữa, rồi mới chậm rãi quay về phía sân khấu. Buổi lễ tiếp tục, người khác lên nhận giải, người khác phát biểu, nhưng khán phòng dường như chưa thoát ra khỏi khoảnh khắc vừa rồi. Mọi thứ sau đó đều trở nên xa hơn, mờ hơn, như những cảnh nền sau một phân đoạn cao trào. Tôi ngồi đó và nghĩ, có những câu chuyện tình không cần cái kết đoàn viên để trở thành đẹp. Có những người không cần đứng cạnh nhau để chứng minh họ từng rất quan trọng trong đời nhau. Khoảnh khắc ấy, trên sân khấu và dưới hàng ghế khán giả, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã cho tất cả chúng tôi thấy một điều rất hiếm trong thế giới ồn ào này. Sự im lặng, nếu đủ chân thành, cũng có thể khiến cả không gian rung động.